Chào mừng quý khách đến với Bamboo Airways, chuyến bay của sự hiếu khách, nơi sự tận tâm làm nên chuẩn mực, dịch vụ 5 sao trở thành đẳng cấp, nơi bạn có thể tận hưởng trọn vẹn từng phút giây thăng hoa trên khắp các dặm bay. Bamboo Airways, hơn cả một chuyến bay. Mọi người, good morning. Đây là bữa ăn sáng của Linh và anh Vinh tại Vinpearl Nam Hội An. Trong đây luôn. Một bữa sáng rất thịnh soạn, lên đồ ăn sáng. Không đi ngủ tiếp. Ăn sáng hôm nay hai anh em hẹn nhau là phải ăn sáng thật sớm. Để xong đó hồi mình đi chơi, để chơi bị nắng quá. Những cái lần đi nghỉ dưỡng em mới có cơ hội được ăn sáng sớm. Em là bị dạ dày mà em toàn bỏ bữa sáng nên là bác sĩ cũng bảo tuyệt đối là không được bỏ bữa sáng, nên chỉ những cái đợt mà đi nghỉ dưỡng hay ai bắt em dậy sớm là em mới được ăn sáng thôi á. Bình thường nhà em ngủ nướng không à, em không được ăn sáng luôn. Nhưng mà anh Vinh thích cái không khí đây vậy, nó gần như là thiên nhiên. Dạ. Rất là gần gũi luôn, tại vì cái biển ở đây êm thiệt êm. Mà mặc dù là resort đang rất là đông khách mà anh không có nghe tiếng ồn gì hết á. Mà cái không gian ăn sáng villa này cũng khá thích. Buổi sáng đây khá mát. Tại xung quanh toàn cây. Nhưng mọi người cũng đã thấy được là cái quang cảnh hai anh em ngồi ăn rất là đẹp. Đúng rồi. Ôi, bể bơi, chính ra bể bơi villa này to. Hôm qua em bơi chưa? Em chưa ạ. em chắc chắn là em sẽ có một buổi bơi ở đây, nhưng mà chắc là không phải bơi hồ, bơi biển, bơi tất cả các loại luôn rồi. Anh Vinh là tới nơi mà thấy đẹp. Anh bơi lúc nào? Có phải lúc chiều hôm qua vừa đi dạo biển xong là anh Vinh bơi luôn? Mà có tắm biển nhưng mà biển sóng có lớn không anh? Hay là sóng êm lắm. Sóng êm mà cái nước nó rất là kiểu như miền Nam gọi là lài ra. Là em đi ra tầm 5-10 mét thì nó vẫn ở cái độ sâu là chừng cái tầm mắt cá chân. Đầu gối mình. Ở đâu đầu gối? Đầu gối. Dạ. Chẳng lẽ tính anh đang an toàn. Hôm qua đi anh tắm với mấy em bé, chơi với anh đứa Vinh nhỏ. Có vẻ rất thích em bé. Rất thích chơi với em bé mọi người ạ. Đây. Mọi người nhìn hoành tráng vậy nhưng mà giá bữa ăn sáng này cũng rất là dễ chịu. 210.000 một người một phần. Dạ. Nhưng mà hai anh em hôm nay là tranh thủ quay phim chụp hình cho nên order thêm một phần. Order thêm một phần này là thêm 201 nữa, là tổng một bữa ăn sáng cho hai người là 630. Khá rất là dễ chịu so với cả một bữa ăn sáng ở Villa Vinpearl. Mọi người nhìn thấy ha, đây không gian như thế này, ăn sáng ngay tại phòng luôn mà hai anh em không có cần phải đi ra ngoài buffet. Đúng rồi ạ. Từ đó thì sợ hơi đông tí. Dạ. Giá cũng ok, chụp hình đẹp, enjoy nha. Chắc hồi là mình sẽ đi trải nghiệm tiếp. Đi trải nghiệm nguyên ngày. Lên hôm nay đang rất là hào hứng hỏi anh Vinh ơi, cái hồi mình làm cái gì? Tại vì là chưa bao giờ em đi chơi mà em được đi trải nghiệm hết. Chỉ ăn ngủ chụp hình, ăn ngủ như con heo, hoạt động như con heo. Em rất là chờ xem. Vui tao nhã. Tới Hội An rồi nè. Bé Linh ăn món cao lầu chưa? Tất cả các mọi người, em chưa ăn bao giờ, lại là lần đầu tiên. Nên đi Hội An hai đứa mặc áo dài. Đây, hai anh em hôm qua không biết làm mọi người sợ không? Không biết làm mọi người sợ không, nhưng mà hai anh em đã lên đồ. Hai cái bộ áo dài xinh nha, tân rất xinh. Đấy, và để dậy rất là sớm để đi trải nghiệm Hội An. Trong tập mới này. Đầu tiên mình đi ăn đi, trước đi đói bụng quá hả? Đói quá. Ăn đặc sản Hội An, món cao lầu. Ngồi đây luôn anh ha. Địa chỉ ở đây là 26 Thái Phiên. Ở bên chưa ăn lần nào hết. Lần này được giới thiệu là ở đây ngon. Nhưng mà anh ăn cao lầu rồi này. Anh thích cao lầu lắm. Em biết món mì Quảng không? Em chưa luôn. Thì như em ít được thưởng thức cái ngon lên sao? Tại chắc là do em hay ăn fast food. Mì Quảng thì phổ biến hơn, cao lầu thì hầu như là ít. Ở đây cao lầu là 30.000 một tô. Chỉ bán cao lầu thôi. Thức uống là có sữa chua, nước chanh tươi. Cô ơi, cho con 2 tô cao lầu. Ở bên khỏi nói luôn, tại bên bê cái này ăn đúng một tô.
Ổn không? Ngon mà. Ăn giống như là udon. Mì udon. Đúng không? Phiên bản Việt Nam. Ngon. Rồi anh lúc nào cũng dắt em đi còn món ngon xong để em tăng cân. Hôm qua cân 900g rồi, bữa nay thêm 900g nữa là được 2 kg. Đi 2 ngày thì gần tăng gần 2 kg. Sợ luôn. Mà ngon lắm, mì nó không bị cứng quá, nó cũng không bị mềm quá. Nhưng mà cái này là mì nước hay mì trộn vậy? Tại em thấy nó nửa vời ấy. Đúng. Nó nửa. Nửa mì nước, nửa mì khô. Mà giá xong 30. thì đây một nửa là Nhật Bản, một nửa là Hoa. Tại vì xá xíu là mì kiểu như mì Hoa. Mì Hoa đúng không? Còn cái udon là Nhật. Món ăn tại vì văn hóa ở đây là hồi xưa là có người Nhật, có người Hoa. Hội An đó. Đây là thành con nào mà chỉ có 30.000 em thấy cũng rất là rẻ. Món ăn ở đây là nó bán cả ngày luôn sao? Nhưng mà ăn sáng khá phù hợp. Ăn sáng đúng rồi. Là một món rất là đáng thử khi đến Hội An. Các món đặc sản chưa bao giờ ăn, tại vì em không có ai chỉ hết. Không ai chỉ để đi ăn mấy món này hết trơn, nên là toàn ăn nhà hàng. Mình dự định là hôm nay sẽ ăn sập Hội An luôn á. Mình đi ăn. Mọi người hãy chế ảnh meme em lúc này nhá, em không biết nói gì hơn, cạn lời. Mình đi chơi mình phải thử ăn uống chứ, tại vì mọi người cũng thích mà. Vì thế là phải ăn những cái món ngon nhất ở đó đúng không? Mọi người ơi, nãy Linh đó. Mình thấy ít thịt quá kêu em nè. Anh Vinh kêu á mọi người. Anh Vinh kêu mà xong rồi ra hỏi Linh ăn không, Linh anh này giữ thể diện cho em nào. Giữ thể diện. Thôi ăn uống không cần giữ thể diện đâu. Người cứ cười em ấy, tại vì ngon nên em ăn thôi. Mình thấy khá ngon nhưng mà cái tô này thì chỉ có 1, 2, 3 đến 4 miếng thịt. 1, 2, 3, 5. Ít quá cho nên là mình kêu thêm một tô để lấy thịt ăn không chứ cao lầu thì ăn không hết. Ăn thịt không hơi kỳ thôi, nhưng mà thôi mình thích cái thịt thêm, cái nhân thêm. Nhân ngon. Thịt rất là tại vì bà béo. chủ ở đây dữ quá, hồi nãy vào đi quay cũng không cho quay. Nó là sợ là quán đông quá, không có chỗ ngồi. Mém bị đuổi. Nhưng cho nên là giờ kêu phần này để ăn thêm, chứ không dám chịu phần thịt không. Không, em nghĩ là chắc không đến nỗi mình kêu thêm mà. Sao đâu. Nhưng mà công nhận là bà chủ hay dữ. Nóng quá. Hai anh em làm con hình có vẻ hơi vất vả mọi người ạ. Tại hôm nay không còn nắng. Hay do mình đi sớm quá hả anh Vinh? Hôm nay vắng quá nè. Tại anh em hôm nay giống như Hội An dành riêng cho mình nhá. Tại mình đi sớm á anh. Anh Vinh thì nghĩ là Hội An đẹp là do phố cổ, nhà không có cao, thấp. Dạ. Một cái vàng rất là đặc trưng. Và đặc biệt là hoa giấy ở đây rất là đẹp. Anh Vinh mê hoa giấy. Hoa giấy, là mấy cái hoa màu tím màu trắng rất đúng rồi. Thì mấy cái hoa đó khi mà nắng điểm gọi lên hả là em chụp hình đẹp lắm. Em nghĩ khoảng tầm 11 giờ trưa mình canh giờ ấy ra đây là chụp là nắng gắt lắm này. Anh Vinh thích ở đây là những như kiểu một cái studio. Em thì thích đồ ăn. Đúng. Vậy cũng hợp. Khỏi dành nhau. Đúng. Tức là cho em ăn no để em sẽ chụp hình đẹp cho anh Vinh. Đúng. Công nhận. Tại vì em thấy là đi một chút thì lại có từng cái quán nước hoặc quán ăn vỉa hè rất là ngon. Mà mãi chưa đến quán nước mót của em mót lắm rồi. Ủa mót có nghĩa ở ngoài Bắc không? Có. Cái gì? Người không biết là thế. Như kiểu nhá, anh muốn làm một cái gì đấy lắm rồi, hoặc là cái đó nó rất là vội với anh rồi, nó sẽ làm mót. À vậy hả? Dạ. Giờ mới biết nha. Dạ. Đó thế em mót, em nôn nóng lắm rồi. Tại đến Hội An mà chưa bao giờ cứ được đi thử vài bước là đó. anh Vinh lại thấy muốn chụp hình lần nào cũng vậy á. Nhưng mà khi chụp lên thì cũng chỉ up được có 1-2 lần, đã up hoài cũng bị để cho mọi người đến đây trải nghiệm.
để mọi người đỡ phải nhìn qua ảnh nhiều. Tôi công nhận là đi đến góc nào đấy cũng có hoa giấy anh Vinh nhá. Ừ. Xe đạp. Như góc này góc đẹp nè, xem người ta chụp kìa. Ui cha. Chắc là mình phải kẻ view. Có ai chụp cho mình không? Hỏi thuê chiếc xe đạp anh Vinh chở Linh đi. Đạp xe này. Không thể ghét từ Hội An vào không Vân. Hoa giấy muôn nơi luôn á. Anh Vinh nói mới để ý. Tối ở đây thả đèn lồng chắc là tuyệt. Anh Vinh thả đèn lồng ở Hội An rồi đúng không? Anh thả nhiều lần. Là anh viết điều ước ở trên đấy xong thả đi hay sao? Lần đầu, mấy lần sau thì cũng tự ước thôi. Ở đây điểm này rất là hot, điểm check in ở quán cà phê 54 để có nguyên cái view nhìn xuống phố Hội An. Thì mọi người tới đây xếp hàng rất là đông, mình tranh thủ. Linh với anh Vinh cũng vừa phải xếp hàng. Hơi nóng nhưng mà lên đây thì rất là mát. Và nhìn được toàn cảnh. Đáng mọi người ạ. Buổi tối ở đây chắc đẹp lắm anh. Nãy giờ em cứ suy nghĩ đến buổi tối không? Anh sẽ bắt em ở lại đây tới buổi tối để mình trải nghiệm luôn buổi tối. Để trọn vẹn. Em tại vì là do đợt trước em đi cũng chưa trải nghiệm buổi tối thì ở Hội An như nào. Em nghĩ là sẽ lên lại quán cà phê này vào buổi tối để xem là có mát thì có đẹp thật sự. Bây giờ buổi sáng mà vẫn mát ha? Dạ đúng rồi, buổi sáng vẫn mát, trời ơi, mát hơn ở dưới nhiều luôn. Rồi, điểm này là hoàn thành. Đi điểm tiếp theo. Mát. Ô, mát đâu ạ? Chờ mỗi màu. 12.000 một ly. Đây lại là lần đầu tiên của bé Linh nữa. Trời ơi, phải chụp. Anh Vinh thì uống nhiều rồi, Linh thì nặng nặc phải đòi tới đây để uống. Cheers. Cheers. Uống xong rồi Linh review nào, Linh thấy sao nào? Cảm giác đã khác á, tại vì đi ở đây là nóng á, cho nên mọi người rất là thích uống cái nước này giải nhiệt. Công nhận không? Ngọt ngọt, chua chua, dễ uống. Lần này anh Vinh cũng phải uống 2 ly. Thế ạ? Thích không? Ngon quá. Đây catwalk. Ok. Xin mời. Đây là đường catwalk của em. Cầu này đúng không? Bên này nè. Đây là di tích nổi tiếng đây. Thật ra là cái ôi. Thật ra mình đi mùa này á, mình mới mình ngắm được đó. Chứ bình thường là ở đây rất là đông. Linh thấy điều gì đặc biệt không? Đây, em thấy hình ảnh. Ngầu hả? Bây giờ anh Vinh mới biết luôn á là di tích văn hóa chùa Cầu là in lên tiền Việt Nam của mình luôn, tờ tiền 20.000. Đây, thấy cảm xúc cũng bồi hồi đúng không? Tại em không thể tin được là mình đã đi qua cây cầu kia mà lại không nhìn thấy cây cầu này. Trong khi nó in ở trên tờ tiền 20.000 mà em không để ý. Mình là may mắn lắm đó, tại vì khi trong nước mình không có nghĩ đến chuyện du lịch ở đây, nhưng mà người nước ngoài nếu mà họ giống như mình vậy, mình qua nước khác thì họ sẽ trải nghiệm những cái văn hóa họ sẽ rất là thích. Đúng không? Nhưng mà hình như đây có phải đây là lần đầu tiên nó vắng như này không? Đúng rồi. Và cái nước bên ở dưới cầu bây giờ rất là trong luôn. Mình có thể thấy cá bơi kìa, chứ lúc trước là ở đây không được sạch như vậy khi mà đông du khách đó. Một tín hiệu đáng mừng hả? Mà hơi buồn chút xíu là tại vì một số cửa hàng thì phải đóng cửa do mùa dịch. Do dịch, vì không có khách du lịch nên là họ không có open được. Nói chung là thôi em thấy vẫn đẹp. Vẫn may những quán ăn và nước uống vẫn mở. Mang lại cho mình một cái trải nghiệm khác. Dạ. Nhưng mà... con đường gì đây anh Vinh ơi? Ở đây là các hẻm nó nhỏ mà nó thông với nhau á. Mình đi hồi nãy mình đi là cũng là đường chính rồi đó. Con này là hẻm rồi xong mình băng qua thì lại là qua một con đường chính khác. Trời. Các cái này hay ha, còn những cái nhỏ thông nhau luôn. Thành ra là mình đi á, mình có thể mình dành nhiều thời gian nếu mà mình cứ lạc đi chỗ này qua chỗ kia, nhiều khi mình lại khám phá ra cái gì đó hay. Lạc là em lạc. Không sao. Ngoài này. Ôi em nín hắt xì luôn. Chắc xem là cái shoot đấy buồn cười lắm. Ôi sao mà.
em bị chó cắn. Em vẫn sợ. Hồi nhỏ bị chó cắn rồi hả? Dạ. Tại em đứng treo con chó. Anh Vinh thấy chó anh Vinh toàn nựng. Không, em nựng nhưng mà đợt đó em yêu chó lắm. Nhưng mà đợt đấy thế là em treo nó, thế là nó ra nó cắn em. Hồi mấy tuổi? Hồi em học lớp 2, lớp 3 gì đấy. Em treo chó. Ôi, đi ăn tiếp thôi. Mình ăn bánh bột lọc. Thế cửa hàng đầu. Dạ. Dạ. Con ăn bánh bột lọc. Mình lên ngồi đây đi. Ok. Em ăn gì? Em ăn bánh bột lọc luôn. Bánh bột lọc tôm ạ. Tôm không đi con? Tôm không. Bao nhiêu một dĩa cô? 30.000. 30.000 một dĩa. Thật sự là hôm nay ngày mai Linh và anh Vinh sẽ quay lại để ăn món cháo lòng. Mình đang rất là trông đợi, kiểu giống như là háo hức rồi các kiểu vô đây nghỉ mất tiêu. Nghỉ mất tiêu mà nghỉ đúng hôm nay đi. Cũng may là mình ở được 2-3 ngày, xong rồi mình tối mai mình quay lại. Tối mai sẽ quay lại, còn hoạt động tiếp ở Hội An. Hôm nay sẽ ăn được bánh bột lọc trước. Khỏi lo, tại vì ở đây là nhiều món ăn. Đi ở đây khỏi lo thì tôi thẳng cái Vậy hả? Thì mình chỉ ăn thử một lần cho biết. Thôi con ăn này, con đang thèm bánh bột lọc. Ôi, sẽ ăn thử. Đây nè mọi lâu người. Lâu lắm rồi em không ăn bánh bột lọc. Xem cận cảnh món bánh bột lọc như này. Siêu ngon luôn. Bột rất là trong mà mình thấy được cái nhân bên trong luôn hả? Dạ. Trong này. Hồi trước anh Vinh ăn ở đầu chợ. Đợt đây ngồi ăn trong chợ. Rồi sự khác nhau gì không? Cũng khá giống nhau. Tại vì ở đây người ta sẽ ăn theo một cái gu cũng không khác nhau lắm. Ví dụ như là anh nghĩ là mình ăn ở miền Nam sẽ khác hẳn, miền Bắc thì sẽ khác. Miền Nam có bánh bột lọc ạ? Có. Giờ em mới biết đấy. Có mát không? Dạ. Em ơi, anh lại ăn sắp hết một dĩa này nữa rồi. Là nghe mình nên kêu một dĩa, hai anh em share. Chưa bị dịch Covid là vừa bán vừa ăn là chuyện bình thường. Dạ. Ăn bệnh ăn vì không có thời gian mình đi và ăn vừa bán. Dạ. Cái kèo của mình đổ xuống cái này một Dạ. thời dịch đó. Rồi không chưa dịch bắt đầu bán đắt đó. Dạ. Rồi từ đó có mình cứ vừa ăn vừa bán. Vậy là dịch là mấy tháng nay là vắng hả cô? Bán. Bây giờ đỡ chưa hay là cũng vắng con? Cũng bán được đó. Vắng đi nhiều lắm đúng không? Con thấy như là 50% mà đóng cửa luôn á. Đóng hết luôn, toàn bộ, con nói cái chợ người ta đóng cửa hết trơn. Tâm lý mọi người cũng sợ cô ha? Sợ lắm, người ta sợ cùng. Người dân Việt Nam này rất là cao đấy đó con. Dạ. Cái người dân nước ngoài mình nói ý thức như Việt Nam mình là nó dịch bệnh nó sẽ chặn được rồi đó. Nó đi ra tập trung những cái nơi đông người nó lây bệnh của nó. Cái Việt Nam mình hôm có dịch là ai cũng ở nhà hết sợ. Hay ha, đúng, cũng đúng. Sợ ai nữa. Dạ. Mà chợ ở đây lớn ghê á. Bữa trước con đi là tưởng là chỉ có ở đây rồi thêm một gian thôi. Xong là qua bên kia to lắm. Rồi là chợ cá ngoài kia là đi ra ngoài sông luôn. Mấy đợt trước con đi Hội An cũng đông. Chưa bao giờ thấy đi mà được yên tĩnh như vậy. Hồi xưa mà nếu mà chưa dịch là ở đây là kêu phố Tây đó. Phố Tây. Đông quá trời luôn. Đông nghiệt luôn mà. Quán cô lúc nào cũng đông nếu mà chưa có dịch. Hàng cô hồi xưa là lúc nào cũng đông. Ở đây mình ngồi được bao nhiêu người ta? 15 người. 15 người, đúng 15 ghế. No quá. Ok. Ok. Đi. Cảm ơn cô. Tôi cảm ơn cô. Con chào cô ạ. Mấy đứa hai đứa nha. Dạ. Vinh thấy con cày khác hơn so với mọi lần mình ăn không? Cái này là Vinh đặt buổi tối ngay tại bãi biển, không có nghĩ là mọi người làm đẹp như vậy luôn, thiệt sự. Và mấy lần ở bãi tắm trước thì cũng có ăn với các anh chị khác ở bãi biển, tại anh Vinh thì muốn là mình tới trong resort thì sẽ cho mọi người xem những cái hoạt động ăn uống từ sáng, trưa, chiều, tối có cái gì ở đây. Cũng ăn đó mọi người. Thì đó thì chủ yếu là muốn show cho mọi người xem ăn tối ngay trên bãi biển sẽ như thế nào. Đây là lần đầu tiên em ăn trên bãi biển luôn mọi người ạ. Em xem ở trên phim cũng nhiều lắm, trên phim, trên clip kiểu
ăn ngoài biển rất là lãng mạn, nhìn đẹp, yên tĩnh, thích nhìn rất là chill. Em rất là thích, mà đây là lần đầu tiên trong 18 năm, gần 18 năm cuộc đời bây giờ mới được thực hiện. Trời ghê, sao mình mời khách mời nào cũng là ăn lần đầu tiên hết vậy ta? Đúng không anh? Lần đầu tiên hết trơn á. Hôm nay mình có khai vị là gỏi tôm hũ với rau thơm chà quế, nem đùi nướng, rồi cơm gà Hội An, khay hải sản tổng hợp, tôm hùm, cá mú, hào, tôm sú, sò dương, sò mía. Wow. Sau đó là tráng miệng chè bắp và bánh ngọt, trái cây nữa. Phần ăn này khoảng tầm 1,5 triệu nha các bạn, cho một người. Setup thì include luôn, mình không phải trả thêm tiền setup. Nhưng mà cái gói 900.000 cũng có, tùy vào cái thức ăn mình chọn. Hôm nay mình có tôm hùm cho nên giá nó sẽ cao hơn tí. Tôm hùm, thích ăn tôm hùm. Mà bé Linh biết sao không? Anh Vinh thì hơi bức xúc tí xíu là mỗi lần mà anh Vinh mời khách mời nào, thực chất là anh Vinh rất là vui vì mình có cơ hội mời các bạn đồng nghiệp ở trong nghề của mình đi trải nghiệm chung với mình, rất là vui. Anh em nghề nghiệp thôi. Nhưng mà thường thì các bạn xem thì cứ nói là giống như anh Vinh đi với ai là yêu người đó hay sao vậy đó. Một câu chuyện muôn thuở, đúng là nếu mà bị nói hoài như vậy cũng rất là bức xúc, tại vì chắc là em cũng bị như thế. Mà em nghĩ là con gái là cũng một người nhạy cảm hơn, nên em nghĩ là anh Vinh cũng không cần phải suy nghĩ nhiều. Em nghĩ là mọi người, nếu mà những ai mà có cách nhìn nhận hay biết nhìn hay biết suy nghĩ trước khi mà mọi người nói một vấn đề gì đấy, thì em nghĩ là họ sẽ hiểu thôi. Chứ thật ra thì càng ngày em cũng sẽ không có để ý tới những lời nói sai về sự thật. Rồi, bản thân em từ trước đến giờ thì như anh Vinh cũng biết là có thể là thị phi nhiều hơn luôn cả những cái điều tốt, nên là đôi khi thì em cũng rất là tự ti, và khi mà gặp một câu chuyện nào đấy, anh Vinh hiểu. Dạ, một câu chuyện nào đấy thì em sẽ liền suy nghĩ ngay là nhưng mà trong khi bản thân mình đâu phải như thế đâu. Em thấy là có thể là các anh chị trong nghề hay những ai nào trong nghề sẽ hiểu nhau hơn, hiểu hơn là mình có quen người này hay quen người kia không. Nên em thấy là anh Vinh cứ kệ đi, cứ thoải mái vui. Và em cũng muốn là mọi người sẽ hôm nay để anh phải ném lùi ạ. Dạ. Cảm ơn. Mọi người sẽ nhìn đến em hay biết đến em và hiểu em với nhiều hoạt động hay công việc hơn là mấy cái chuyện riêng tư. Đúng rồi. Em cũng muốn được như thế hơn. Tại em thấy là người làm trong nghề hay là như nghệ sĩ như các anh chị thì cũng đều là con người và cũng đều có cần quyền riêng tư với mọi người mà. Em thấy thế nên là nhiều lúc cũng hơi có tủi thân khi quyền riêng tư. Anh Vinh cũng vậy. Dạ. Kể cả anh Vinh trong nghề bao nhiêu năm rồi mà nhiều khi mình vô tình mình đọc comment, không phải là mình thường xuyên đọc, tại mình cũng bận, nhưng mà vô tình một lúc nào đó bắt gặp một vài comment mà thấy sao người ta lại giống như mình đưa ra một cái ý nhưng mà họ lại hiểu một cái ý hoàn toàn khác với cái thông tin mình đưa ra, thì thôi mọi người hãy một phút chạnh lòng thì mọi người hãy hiểu đây là hai anh em đang có một cái thời gian chia sẻ kiểu đồng nghiệp với nhau rất là hiếm khi mà mình có dịp ngồi với nhau vậy, đúng không? Hôm qua thì thật sự là em cũng có vào Insta của anh Vinh. Vậy hả? Để xem thì em thấy anh Vinh có up một cái ảnh với em thấy là em vui lắm. Em vào đọc comment thì em biết là thầm nào cũng sẽ có bạn nói, thì em vô tình đọc thấy một comment là tại sao anh Vinh lại quay với cả Linh Ca, sẽ block anh Vinh từ đây. Thế là em suy nghĩ ngay cả buổi tối hôm qua là em không biết là em có làm ảnh hưởng đến anh Vinh không, thì chính những cái comment đấy của mọi người khi mà comment thì cũng sẽ làm cho mình cảm thấy một cảm giác như là hơi bị hụt hẫng một chút để suy nghĩ. Đó, thì cái cảm giác này em trải qua rất là nhiều đợt trước và đến bây giờ thì em cũng đã đỡ hơn, nhưng mà em vẫn phải suy nghĩ, tại vì đây cũng là lần thứ hai em được quay với anh Vinh, cũng mới, anh em nói chuyện là mới với nhau thôi, nhưng mà em vẫn bị cũng suy nghĩ rất là nhiều. Anh nghĩ là một phút thôi, thật ra thì cũng sẽ có những cái điều đó để cho mình suy nghĩ là mình sẽ cố gắng nhiều hơn trong công việc của mình. Tại vì Linh thì còn trẻ và anh Vinh tin là Linh sẽ còn phải chứng tỏ mình với lại khán giả qua những cái sản phẩm của mình ra mắt nữa. Và anh nghĩ là em còn cái đoạn đường dài phía trước, thành ra là cái điều đó là các bạn mà nhiều khi là có cái suy nghĩ sai về mình, nhưng mà bên cạnh đó là cái lượng fan mà anh Vinh thấy đi quay với em, rồi các bạn tới xin chụp hình, xin chữ ký quá trời luôn đó, thành ra là cũng có rất là đông người ủng hộ em mà, đúng không? Thì mình phải vui vì cái chuyện đó.
Linh uống dừa. Anh Vinh thì uống rượu vang. Ok. Em rất thích được lần đầu tiên gặp, có vẻ rất là run. Sợ tại vì em không biết là anh Vinh có thoải mái hay dễ tính không, nhưng mà thật sự khi tiếp xúc thì thấy anh Vinh thoải mái thật. Anh Vinh cười nhiều lên nha. Thank you. Phải luôn luôn tin. Đó. Bé Linh để bụng nha, cái phần sau của mình khá là hoành tráng, còn cơm gà, còn cây hải sản, tôm hùm. Wow. Cảm ơn em. Nhìn hay quá ha. Lại là lần đầu tiên mọi người muốn ăn như thế này thì đồ ăn này là bằng 4 cái mặt của anh Vinh luôn. Thế thì bằng mấy cái mặt em? Da. Mọi người nhìn ngon chưa nè? Hay ha, cái cách trình bày này rất là ấn tượng hả Linh hả? Nhưng mà làm sao mà hai anh em mình ăn hết cái này ta? Trời ơi, to thật sự ấy. Thế nên em nghĩ là chả cần khai vị hay là kết vị hay là cái gì cả, hay là không cần đi dớt luôn đó. Nhưng mà rẻ quá đúng không? 1,5 triệu một người, cái này là quá ghê. Ăn tôm hùm luôn. Hào. Pate xiên. Có món yêu thích của em. Ăn liền. Em ăn thử cái món này ngon lắm. Ngọt. Có bỏ cái gì ngon vậy ta? Nào. Mọi người ơi, từ nãy đến giờ anh Vinh... Hai anh em mình đang show deep nói chuyện sao thấy đồ ăn quên hết rồi, bay hết chữ rồi. Chỉ có anh Vinh quên em thôi, anh Vinh là ăn kịch liệt mọi người ạ. Em vẫn kiểu bị hoang mang, em không tin được một set này ăn cho một người. Quên, nhưng mà mình phải ăn nhanh lên đó, hồi mình đi thả đèn. Còn thả đèn. Mọi người ơi, hoạt động chưa dừng lại ở đó. Ăn xong, anh em Linh không hề đi ngủ, mà là đi thả đèn nha mọi người. Yeah. Đây là một trong những cái hoạt động thả đèn ở trên sông của Hội An, thì mọi người rất là thích cái hoạt động này khi mà tới đây vào ban đêm. Gió rất là mát và có đèn rất đẹp để cho mình thả xuống nè. Đợt trước thì anh Vinh đi quay vlog mà đợt đó đi một mình than buồn. Sau rồi đợt này là đã có bé Linh đi chung rồi. Thì thật sự đây lại là first time của Linh, đây là lần đầu tiên được thả đèn dù đến Hội An rồi. Có nghĩa là em cứ nghĩ là sẽ phải có một cái ngày đặc biệt nào đấy, một cái ngày lễ nào đấy thì sẽ có cái hoạt động thả đèn này, nhưng mà hóa ra không phải tối nào cũng sẽ có hoạt động này. Hình như hồi xưa là lúc đầu á thì là theo ngày thôi, nhưng mà sau này thì mọi người yêu thích cái hoạt động này quá, thành ra nó thành một cái dành cho du khách luôn, là nó có thường xuyên. Thì em thấy là khi mà được ngồi trên thuyền kiểu đi một cách rất chậm từ từ, thấy rất là mát và cảm thấy yên ả, yên tĩnh. Mà cũng không có mắc hả? Anh Vinh đi thuê thì mỗi người là 30.000 đồng trong 20 phút. Và mỗi một chiếc này thì mình sẽ trả 5.000 đồng cho một chiếc đèn. Mọi người sẽ thả lời ước của mình. Đợt này thì Linh ước điều gì đây? Hay là giữ lại? Không biết là ước 3 điều thì có tham quá không? Ước 3 điều hả? Dạ. Thì nói chung là sẽ ước mình giữ lại đi, nhưng mà nói chung là cái điều ước mà sẽ public nhất đó chính là mong là mọi người sẽ luôn luôn ủng hộ cái kênh travel của anh. Hả? Trời ơi, dễ thương vậy. Để Linh có thể Linh và nhiều các anh chị khách mời khác có thể xuất hiện và có thể đi đến nhiều nơi để cho mọi người biết những cái trải nghiệm ở đây. Cái Linh ngọt ngào quá à. Đó là cái điều đầu tiên em ước, và xong điều ước thứ hai thì em sẽ ước hồi public luôn đi ha, tại vì cái này cũng ước cho cái hoạt động sắp tới của em sẽ luôn được mọi người đón nhận và cũng được anh Vinh đón nhận luôn, là cái sản phẩm tiếp theo để có nhiều cơ hội làm việc cũng như là đi chơi với nhau nhiều hơn. Còn điều thứ ba? Điều ước thứ ba thì em chưa nghĩ tới. em mới chỉ nghĩ trong đầu từ trưa đến giờ là tối nay mình sẽ đi Hội An, mình sẽ ước gì, thì hai điều đó là hai điều mà em suy nghĩ từ trưa đến giờ, còn điều ước thứ ba là em chưa nghĩ tới. Cảm xúc thôi vậy giữ lại cho mình cũng được, cho nó đặc biệt. Anh Vinh thì cảm ơn Linh rất là nhiều vì đi tiếp lần thứ hai trong hành trình của anh Vinh đi Việt Nam, và anh Vinh thì sẽ cũng như là mọi người sẽ rất là trông đợi
những cái sản phẩm mà em sắp ra mắt trong thời gian tới. Chúc cái Linh thành công nha. Em cảm ơn anh Vinh và chúc hai cái dự án dự định của anh em mình sẽ thành công và được mọi người yêu quý. Cảm ơn mọi người đã theo dõi hành trình này xuyên suốt đến tận bây giờ luôn. Giây phút mình chào tạm biệt rồi nha. Ok, trời ơi, tự nhiên rất là buồn quá mọi người ơi, sao vậy? Không sao, mình sẽ còn gặp lại. Đúng mình rồi, sẽ gặp đúng lại rồi. trong những tập tiếp theo nên là nói buồn quá phải nói một cái kết như nào cho mọi người. Một giây thôi. 1, 2 và cười. Ok. Cười lại và cảm ơn mọi người rất là mọi nhiều. người. Hẹn gặp lại nha. Hẹn gặp lại mọi người. Bye bye. Thả đèn đi nè.